Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với podcast Cởi Mở. Tập hôm nay của tụi mình sẽ là nữ cường, nam nhường. Và mình là Minh Trang đến từ sách Edu Bay Trang. Và mình là Phương Nam đến từ Sài Gòn Tếu. Và cảm ơn Durex, thương hiệu số 1 thế giới về bao cao su, đã luôn đồng hành cùng podcast và luôn khuyến khích mọi người tự do khám phá những mang màu tính dục của mình. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến với 3 video confession. Đây là video của những thành viên đến từ Cởi Mở Club. Cởi Mở Club là cộng đồng mà chúng mình có thể ở bên cạnh nhau, vui vẻ, cởi mở, văn minh để chia sẻ những vấn đề về tình dục. Bạn thấy sao khi mà bạn gái mạnh bạo và chủ động hơn mình? Ngược lại là bạn nữ có buồn khi mà bạn nam nhu mì thụ động trên giường không? Sợ nha, rất là sợ. Tại vì vừa mới bắt đầu sex mà aggressive quá, mà mạnh bạo quá thì mình sẽ bị dội. Nhưng mà về sau á, giống như là sau lần đầu tiên, lần thứ hai, lần thứ ba thì có thể nó từ từ, nhưng mà lần đầu tiên thì no. Bạn trai em mãi vậy hả? Là em buồn lắm đó. Tại vì nếu mà muốn mọi thứ nó ổn thì bắt buộc mình phải là người chủ động. Mình phải là người làm mọi thứ, trở thành điểm tựa của đàn ông thì đương nhiên là mình phải làm thôi. Nhưng mà để lúc nào cũng phải trở thành điểm tựa thì nó sẽ mệt nhiều hơn là vui. Nếu một người con trai hiền lành nhu mì thì có vẻ họ sẽ hiểu chuyện hơn và họ cũng biết lắng nghe với Quỳnh hơn. Bởi vì Quỳnh cũng khá thích những người con trai đó và bản thân mình cũng thích chủ động hơn trong một mối quan hệ. Với lại với những người con trai mà hiền lành thì đối với Quỳnh thì sẽ dễ dàng đi đến những cái đồng thuận về việc giống như là sử dụng những cách an toàn để mà có thể đạt được nhiều cái gọi là đỉnh điểm được nhiều hơn. Nên là đối với Quỳnh thì rất là thích những người con trai mà hiền lành. Hôm nay á là một ngày rất đặc biệt mọi người à. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử podcast Cởi Mở mà tôi được có mặt ở đây cùng với hai trai thẳng băng luôn, thẳng mà kiểu băng luôn á mọi người. Ngoài em nam yêu dấu của tôi, người đồng hành cùng tôi vào season 3 thì chúng ta có một khách mời thẳng băng ngày hôm nay. Chào mọi người, mình là Mai Thiên Ân. Ủa gọn vậy luôn, đúng là vậy thẳng luôn á. Gọn vậy nó luôn. rất đơn giản luôn á. Dạ, Mai Thiên Ngân có thể nào giới thiệu mọi người một chút xíu là Mai Thiên Ngân có background như thế nào, làm việc ra sao hay là gì đó được không? Đây mình không có hệ điều hành mặc định được đâu anh, mình phải văn hoa lên, mình phải nhiều chữ lên. Rồi, mình là founder với CEO của Metaverse Entertainment tại thời điểm hiện tại. Thì tụi mình sẽ đến với cái câu hỏi mà tập nào cũng sẽ phải hỏi khách mời. Đây là cách giới thiệu của Cởi Mở. Đầu tiên là Ân hãy giới thiệu về thứ nhất là giới tính sinh học, bản dạng giới, xu hướng tính dục và cái cách mà Ân muốn mọi người xưng hô với Ân như thế nào. Chắc có thể là tôi lại nha. Anh là có thể thôi hả? Bây giờ là giới tính sinh học. Giới tính sinh học là nam. Rồi chắc okay. Cũng có thể nha. Bản dạng giới, con trai nam luôn. Okay. Xu hướng tính dục. Xu hướng tính dục là mình sẽ thích con gái. Con gái. Giới. Rồi bây giờ cái cách mà để xưng hô như thế nào? Ân muốn mọi người xưng hô với Ân như thế nào? Thì chỉ là Ân thôi, Mai Thiên Ân thôi. Ví dụ như anh mày, anh tao. em. Theo anh thì cái gì cũng được nhưng mà bên giới tính nam là được. Ok, cái gì cũng được nhưng mà chú, ông hay là gì cũng được. Không chị. Không bác gái, không bà, không. Rồi ok. Giới tính nam là được. Ok, nói với chủ đề về nam nhường và nữ cường thì không biết mọi người có suy nghĩ như thế nào về cái này? Anh thì thuộc trường phái là giống như là nó phong kiến luôn rồi. Phong kiến nữa. Anh rất là cổ hủ. Là muôn tâu bệ hạ hả? Là bây giờ là... Dạ đúng rồi, là con gái thì họ sẽ được sắp xếp những cái vị trí rất là trong bếp nè, chăm lo gia đình nè. Đó thì đối với anh là perfect. Không nên giống như là con gái, ok bạn có thể ra ngoài kiếm tiền, bạn có thể làm hết tất cả mọi thứ, nhưng cái đó bạn không phải làm điều đó. Nếu bạn relax ở ngoài á, nếu bạn làm cái điều đó làm bạn cảm thấy vui á, thì bạn làm chứ đừng có cố giống như là phải chứng tỏ là mình phải có giá trị, bởi vì ở trong nhà cũng có giá trị mà. Nếu mà như vậy thì bản thân Ân cũng sẽ là người nam thụ theo đúng cái định nghĩa như vậy, sẽ là đi làm và sẽ làm trai cho đáng lên trai đó, đúng không? Là trụ cột gia đình về tiền bạc, là danh vọng nè, quyền lực nè, đi kiếm tiền nè, gọi là phát triển bản thân, rồi nói chung là trụ cột, đúng không? In charge. Rồi cái đó là ở bề ngoài thôi, nhưng mà còn lên trên giường thì như thế nào? Có phong kiến không? Có mặc áo dài đồ rồi không? Có 20 phút đầu
là 20 phút sau mình cởi áo dài ra, mình cởi lông bào ra. 20 phút đầu thôi là cho anh sẽ enjoy 20 phút đầu thôi, còn lại go with the flow là 20 phút sau là ok, là xong cái màn ở đầu tiên rồi. Ok. Vậy thì bây giờ ví dụ như là Ân đóng một cái vai rằng là để cho người ta không có bị bất ngờ quá đi. Lỡ như gặp một cô gái, cô ấy rất là chủ động, cổ lên giường cổ rất là chủ động và cổ rất là quái luôn, có thể là cổ ngay cả vài lần have sex đầu tiên là cổ đã có những cái yêu cầu mà bình thường mình rất ít gặp. Thì với một người tự nhận rằng là có một cái tính nam châu Á đặc hiệu thì em thấy sao? Mình sẽ xử lý như thế nào? Mình sẽ đối phó như thế nào? Và cảm xúc của Ân sao? Tức là cái người phụ nữ đó là một cái điều đi ngược lại với một cái hình tượng người phụ nữ trong đầu của mình, đúng không? Đúng. Mình sẽ feel sao? Nó có hai trường hợp xảy ra, là lúc mà mình tỉnh táo và lúc mà mình wasted luôn, mình đang say và mình đang không có gì hết thì cái chuyện đó xảy ra bình thường. Nhưng nếu mình tỉnh táo mà chuyện đó xảy ra ngay lần đầu tiên have sex thì anh sẽ bị dội. Mình sẽ bị dội liền là xong cái việc này cho nhanh, chứ không có enjoy nó tí nào hết. Tại vì mình cảm thấy là mình bị aggressive, là bị mình không thoải mái luôn á. Giống như là đang ăn cơm, mọi người đang ăn cơm mà kiểu há miệng ra lúc hồn như học, nó kiểu như là không em không được làm theo cách đó. Tức là trong hình dung của mình là một cái buổi cưỡi ngựa xem hoa đi chơi rất là vui vẻ, thoải mái nhẹ nhàng, xong tự nhiên lên tàu lượn siêu tốc, đúng không? Nhưng mà bây giờ chị mới nhận ra là cái Ân nghĩ của cái sự chủ động như vậy gọi là sự chủ động là kiểu aggressive, nhưng mà nó có một dạng chủ động khác. Đúng. Chủ động ở đây tức nghĩa là ví dụ như đó là lần đầu tiên have sex đi, được không? Nhưng mà cổ xuất hiện với một cái sự chủ động bằng cách là mặc một cái bộ đồ rất là sexy, lingerie rất là sexy. Ví dụ như đeo một cái tai meo giống vậy nè mọi người, xong mình đeo một cái đuôi cáo vô. Vậy thì đó thì Ân có bị dội không? Vậy có gặp chưa? Giờ hỏi là có gặp chưa thôi. Không bị thấp, có. Đó. Có mình có gặp cái kiểu đó rồi nha. Người ta rất là giống như nó sẽ không xuất hiện vào cái ngày đầu tiên luôn, nó sẽ xuất hiện vào những ngày thứ hai, thứ ba đó. Và người ta cứ càng ngày mình giống như mình bóc cái chuối á, nó từ từ nó ra từng cái layer, nó mới show hết hoàn toàn cái đó ra. Thì cái đó là cái rất là tinh tế mà mình thích luôn. Mình thích cái kiểu đó luôn. Nó từ từ đúng không? Chứ tại vì mình cũng là một cái người rất là thích cái chuyện đó, hiểu không? Nên là một cái cô gái mà thuần mà không thích chuyện đó mà kiểu giống như châu Á hoàn toàn đó thì không phải gu nữa. Nó nằm ở giữa là bạn phải turn on nhưng mà một cách tinh tế. Ví dụ có những trường hợp em đã từng gặp là lần đầu tiên luôn mà bạn đã tự nhiên là vừa bước vô là bạn nhấn đầu, bạn đẩy xuống, sao bạn leo lên trên người em kêu ơi em không có tiền chị ơi, em không có tiền, em không có mang gì theo hết. Thì đó, về phía em thì maybe nó là một cái sự dội trong cái việc mình không chuẩn bị trước. Dội chứ. Mình không có cái tinh thần của cái chuyện đó. Tức nghĩa là mấy ông này đang nói với tụi mình rằng là nữ cường nhưng mà mình phải cường rất là tinh tế để mà có thể trở thành gà chứ không phải là thóc. Tức nghĩa là ban đầu mấy ông nghĩ là gà, mình sẽ trở thành gà nếu mình tinh tế một tí xíu. Mình sẽ là một hạt thóc thơm ngon, biết đi, biết chạy, biết đứng, biết nhảy lên người con gà, ví dụ như vậy. Vậy thì cái chủ động tinh tế ở đây là chủ động như thế nào mà phải nói rõ ra chứ. Chủ động tinh tế ở đây là giống như là mọi người muốn người ta làm một cái gì đó, mọi người chỉ dẫn đến cái con đường đó thôi chứ mọi người đừng có yêu cầu. Đó, thấy chưa? Đó, nhưng mà vậy nè, bây giờ cái chuyện đó nó sẽ phải là nó rất là lâu dài mọi người, nó cần trải nghiệm cuộc sống, nó cần cái kinh nghiệm và cái việc mà bạn hiểu đối phương như thế nào để bạn biết cái cách các bạn luồn lách vào. Durex mạnh dạn yêu, cùng chạm đỉnh. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến với phần True Expression. Ở đây là tôi là người nữ duy nhất tôi hỏi nè. Nữa. Ok, bây giờ ngoài cái chuyện, tại vì nãy giờ hỏi mà chưa có chịu trả lời câu này cho tôi, tức nghĩa là bây giờ nói về cái chuyện là có ok cũng thích đó nếu mà người phụ nữ chủ động một cách rất là khéo léo, nhưng mà thật ra cái cảm nhận á, cái cảm nhận của mình á, cái cảm xúc của mình overall nó có làm cho Ân sẽ thấy như thế nào sau khi mà gặp một người chủ động một cách tinh tế và gặp một người mà chủ động không tinh tế lắm. Rồi, hai kết quả.
Với người không tinh tế lắm á thì coi như là cái buổi đó là fail toàn tập luôn. Ok, còn người tinh tế hả? Còn đối với người tinh tế, họ làm mình cảm thấy rất là proud nha. Brown. Thật sự luôn, có Ân đã từng được nghe trong lúc have sex, đã từng là được nghe, tại mình cũng hỏi, tại vì đàn ông mình tức là có đề cập tới chuyện đó đúng không? mình hỏi thẳng luôn là cái này không, trả lời không luôn, rất là ok. Nhưng bạn nó nói anh không phải là người to nhất, nhưng anh là người em thích làm nhất. Congratulations. Không, vậy là Ân cũng đã chấp nhận làm thóc rồi. Sao cô nói là chấp nhận làm thóc luôn đi. Nó kiểu giống như là mình lúc đó là mình Cái thóc gì nữa, gạo nấu thành cơm luôn rồi, thóc gì nữa. Rồi. trên đầu có hào quang đúng rồi đó, xong rồi cái tự nhiên cái áo choàng đâu rồi có hello. Rồi sau cái vụ cảm xúc này xong thì vậy nè, ví dụ giả sử nha, ví dụ cái người đó sẽ là người bạn gái của mình luôn, đúng không? Nó có làm cho Ân cảm thấy lo lắng rằng là cái vị thế của một cái người đàn ông nó không được vững vàng nếu quen một người chủ động một cách khéo léo như vậy hay không, và nó có làm cho mình cảm thấy không an toàn trong mối quan hệ hay không? Bất an ở mối quan hệ bởi vì bạn nữ quá rành, quá biết, quá bản lĩnh. Nếu nói không là nói sạc. Thật sự có chứ. Nói chung là mình cũng là người, Ân cũng 30 rồi, nên là mình đã ở cái giai đoạn là nó chỉ có đi xuống thôi, nó không có đi lên nữa. Hiểu không? Có về sức á, về độ, về phong độ được, vẫn còn được. Cố lên. Giờ là bắt đầu rồi. Sao có cái vụ vỗ về an ủi vào vụ này? Cuộc sống rồi này đó, nên là mình biết được là khi mà mình quen những cô gái, nhất là quen những cô gái mà thấp hơn mình khoảng 10 tuổi đi, là họ đang ở trong cái độ tuổi đó, nên là mình có suy nghĩ về điều đó. Và thật ra lâu lâu thì mình cũng chết rồi thì không biết sao ta. Nếu mà mình hôm đó mình về là người ta đang turn on luôn, người ta đang chuẩn bị cho hết tất cả mọi thứ luôn, và mình về với lại cái vẻ là mình đi vừa quay về xong rồi mệt, rất là mệt, mình chỉ lên giường mình nằm thôi. Và nếu mà cho qua ngày hôm đó được thì rất là cảm ơn, rất là cảm ơn luôn. Nhưng mà ngày hôm sau thì mình có suy nghĩ, lỡ nếu như cái chuyện này lặp đi lặp lại thì sao? Yes. Nó là cái vấn đề nha. Và cô này là cũng là một người, cô rất tinh tế với mình, nhưng mà không có nghĩa là cô đó vẫn sẽ luôn tinh tế với mình nếu mà mình không có không có cố gắng để mà balance. Là có, nhưng mà nhiều lúc là mình biết, nên là chỉ là mình sẽ cố gắng hết sức thôi, chứ không thể nào mà hoàn toàn là phục vụ cho cái việc đó được. Tại vì Ân còn rất là nhiều công việc khác. Ví dụ như gặp mấy ông mệt đi, đúng không? Mấy bạn cứ massage cho các bạn nam, cho bạn trai của mình, xong rồi nói như nè, anh ơi bây giờ anh đỡ mệt chưa? Hôm nay em biết anh mệt rồi, thôi anh đừng làm hết đó, anh ngồi đó nhìn thôi được rồi. Trời ơi chết, chói lại nữa, xong rồi đứng chói. Không biết là anh không thể chói lại, anh ngồi đó anh nhìn thôi. Còn em thì em tự xử, tại vì em thấy không phải anh mệt rồi, nhưng mà em đang có nhu cầu nên là em chỉ cần anh nhìn thôi. Chịu gì nổi. Đó, tức là lấy lại danh dự và lấy lại công bằng cho mấy anh alpha male chút xíu. Tức là hoàn toàn chúng tôi có thể apply được, tức là kiểu giống như là làm quen được cái chuyện đó, mình là có một sự communicate và một cái sự tinh tế trong chuyện đó. Thật ra anh enjoy cái after sex nhiều hơn là sex. Tại vì sex xong á, anh rất là thích ngồi cuddle, xong rồi ngồi mấy kiểu morning talk đồ đó. Morning talk đồ, nói lum tùm la, xong có thể cãi lộn, có thể làm tùm lum tùm la. Nhưng mà tại vì sex nó không có, thật ra nó lâu, mình không nói chắc là anh, tại vì anh không lâu đó, nên là nó còn sức nhiều lắm đó, nên là nó còn nói được nhiều lắm. Đúng rồi, chứ không phải là bùng cái là mệt xong rồi nằm. Anh không thích những cái cuộc đó nha. Như là maximum đối với anh thoải mái nhất là khoảng nửa tiếng. Còn nếu mà quá nửa tiếng thì nó sẽ bị mệt, nó sẽ bị đau, nó sẽ bị, lúc đó mình không còn tập trung được nữa. Học tập đi mọi người, về đi là được rồi. Bình tĩnh, tỉnh táo lên. Có một cái quan niệm như vậy nè, tức là đàn ông con trai mình á thì sẽ luôn luôn là thích cái chuyện đó, sẽ luôn luôn thấy một cô gái đẹp hay là một cô gái hấp dẫn là sẽ mong muốn cái chuyện đó. Cho nên nếu mà đứa con trai nào mà gọi là không chấp nhận hay là không đồng ý quan hệ tình dục nhiều thì là yếu sinh lý, yếu đuối. Mà còn con gái á thì phải tế nhị, khép nép trong chuyện đó. Giống như nãy mình nói là cái chuyện gì nó phải tinh tế rồi đó. Nhưng mà nếu mà một bạn nữ nói quá nhiều về chuyện đó, hay là muốn, hay là gọi là offer nhiều á, thì lại là một bạn nữ được gán một cái mác là dâm, hư hỏng. Thì mình nghĩ sao về vấn đề này? Về phụ nữ nha, mà tự nhiên ở ngoài xong bắt đầu là nói đến hôm qua tôi làm tình như thế nào, xong rồi tôi chăn cái người này, tôi cái người kia, thì đối với anh là một người nam nghe nha, anh dội nha. Anh chết liền luôn.
là không, em không có, em con gái em không có làm như vậy. Nếu mà là nhân viên của anh là anh chỉnh liền, em con gái em không có làm như vậy. Không có mở mồm đó, mình là con gái châu Á, nó là mở mồm đó mà nói một cái là sex liền, một cái khủng khiếp gì được không? Là tôi là ba má, tôi rất là khó tính đó. Mà tôi cũng không chấp nhận các anh nam ngồi bàn luận với nhau rồi tôi đã chăn cô này như thế nào hoặc là tôi đã ngủ với cô này như thế nào thì cũng không đồng ý luôn. Chỉ nghĩ là cái này nó không nằm ở giới tính đâu, mà nó cái nằm này ở cái nội dung mình nói tới. Cái này là lịch sử, văn hóa lịch sự. Rồi vậy thì quay lại, khi mà ở trên giường anh có bị một cái áp lực là mình là con trai cho nên mình phải chủ động hay là kiểu dominant hay là kiểu hì hục hùng hổ lên không? Có nha, mình có. Hồi đó có một cái mối quan hệ với là một người lớn hơn tuổi hơn mình. Và người ta rất thích cái âm thanh. Người ta rất thích âm thanh nên là người ta rất thích mình nói chuyện vào buổi sáng, hoặc là khi mà mình đi làm MC hay là đi nói xong rồi mình bị về mình mất tiếng á, là sáng ngày hôm sau mình người ta rất là thích làm chịu ý người ta muốn nghe. Xong rồi từ lúc đó là mình mới luyện tập một cái kỹ năng là kỹ năng gầm. Bây giờ mình làm luôn anh. Mọi người chuẩn bị, chúng ta sẽ được thấy cái kỹ năng mà anh Ân đã luyện tập qua cái trải nghiệm sex đó. Gầm đi anh. Không, cái kỹ năng đó là nó phải nằm trong hoàn cảnh này. Các bạn phải nạp tiền. Là không được, là gói xài thử tụi em là không được nghe. Không là phải OnlyFans. Nhưng mà anh phải cho người ta coi trial để biết đâu ngoài kia người ta muốn nghe sao. Không được, cái này là cái đoạn hay nhất phim rồi. Rồi ok. Nào được. Nói chung là tụi tôi không có diễm phúc được nghe hổ không gầm chó tưởng Hello Kitty rồi. Không, nhưng mà cái đó ok hay đó, cái đó ok nha. Đúng không, nhưng mà không phải là gầm nguyên một cái cuộc. Nó phải đúng lúc và nó sẽ dopamine nó sẽ đẩy lên được top luôn. Đó, nhưng mà qua cái đó thì mình tập được một kỹ năng. Cái đó là kỹ năng mình không có chủ động mình muốn làm điều đó. Đúng. Mình không có chủ động muốn làm điều đó, nhưng mà cái đó nó làm cho cái sự kích thích nó đẩy lên nên là mình tập. Thì hồi trước mình hay nói đùa là có rất là nhiều cái cách để mà làm tình, mà trong đó thì có một cách làm tình mà mình thấy rất nhiều anh chọn, đó là làm tình theo kiểu chihuahua. Tức là vô là nó có phải là cái cách mà thể hiện cái sự nam tính và cái sự gồng lên hay không nha. Đây là một cái insight mọi người sẽ được biết về em, một bí mật thôi nha. Là khi các bạn nữ một partner của em mà DJ cho em á, em thích các bạn làm nhanh. Em không thích các bạn mà cứ mà hì hục như mà trên phim ấy, kiểu là no nha, là no nha, là em sẽ nhìn xuống dưới và em thấy là kiểu nó có còn là của mình không ta, ý là nó còn cảm giác không, ý là you still here hả? Ý là không biết nó còn kết nối với linh hồn của mình không. Nhưng mà em sẽ cực kỳ, mà thậm chí là em sẽ phát thành tiếng luôn nếu mà các bạn biết làm từ từ chậm rãi và nhẹ nhàng. Thì đó là cái kiểu của em. Cho lại thêm một tips cho các bạn nữa. Ok, đầu tiên mình phải hiểu được cái cốt lõi của oral sex, tại sao mà các bạn nam thích. Đầu tiên là vì nó ẩm, thứ hai là vì nó ướt, nên có cái cảm giác nó giống như là cái gương mặt thứ hai của các bạn vậy đó. Đó là thứ nhất. Cái thứ hai nữa đó là sao? Bởi vì khi á, mà các bạn làm, các bạn phải hiểu là khi các bạn nam á, các bạn quay tay lâu rồi á, cho nên là thành ra là cái lực tay của các bạn mà nằm cầm lên dương vật để mà quay tay nó sẽ chặt hơn. Bởi vì nó càng chặt hơn như vậy á, cho nên là nếu mà các bạn làm càng nhanh thì cái cảm giác nó không có được gì hết trơn. Bạn buộc lòng phải đi từ từ, biên độ vừa phải, và dùng cái lực của cái môi của mình và cộng như là cái cơ hàm với lại cái cơ mút của mình để các bạn mút vào hơn. Là thứ nhất nè. Cái số 2 nữa đó là sao? Thật ra là không phải là nhanh, không phải là chậm, mà nó phải đều. Và nó phải nhanh về phía cuối. Tức nghĩa là sau khi mà bạn muốn chạy nước rút để cho cái bạn con trai xuất tinh luôn, thì bạn mới gọi là làm nhanh lên, chứ không phải là vô là kiểu nhanh liền. Đúng rồi, đúng. Trong sex mình phải đi từ nhẹ cho tới mạnh, từ chậm cho tới nhanh. Wow, hôm nay giống như anh đi học luôn á. Ok, chúng ta sẽ đi qua phần tiếp theo là phần True Pleasure. Tập hôm nay là tập mà đầu tiên trong lịch sử có trai thẳng mà cả hai người trên set, đúng không mọi người? Nhưng mà cũng sẽ là một cái tập đầu tiên mà mình thấy là cho nhiều tips nhất và cũng trần trụi nhất luôn. Hôm nay tụi mình sẽ đến với True Pleasure. Yeah.
Cái sướng là ở đây nè. Chứng tỏ trai thẳng rất cần tiếp. Chứng tỏ trai thẳng nhìn tụi nó nói nhiều thôi chứ tụi nó rất thiếu tiếp. Rồi, chúng ta nói về nam nhường và nữ cường, tức là một người phụ nữ họ chủ động, họ biết họ muốn gì, họ có nhiều kỹ năng, họ thích cái chuyện đó và họ đề cập chuyện đó rồi. Nếu mà mình quen một người con gái như vậy thì mọi người nghĩ cái niềm vui cũng như áp lực sẽ là gì? Ví dụ giờ chị với em quen nhau đi. Em áp lực không? Thật ra nha, áp lực, ok, niềm vui chứ nha. Rất thích. tức là niềm vui khi mà mình yêu một cô gái giỏi hơn mình, xịn hơn mình là mình sẽ được dẫn đi. Ví dụ như là một cô gái chủ động hơn, giỏi hơn trong chuyện đó thì có thể đeo bao cao su cho mình nè, hay là có những cái loại gel mình không biết thì các bạn có thể chỉ cho mình cách mình xài, cũng như là ứng dụng nó trong nhiều cái cách khác nhau, ví dụ như là massage chẳng hạn. Em gu người yêu của em cũng như là ấy là một người độc lập. Tức là càng giỏi em càng thích đó. Tức là một là người ta sẽ tạo cho mình cái động lực là mình không thể dở được, mình dở là mình sẽ không xứng với người ta. Nó tạo cho mình một cái động lực là mình sẽ luôn luôn phát triển. Cái thứ hai là kiểu em sợ cái cảm giác mà anh ơi em đói, anh ơi em buồn ngủ, anh ơi em mệt quá. Ok, em hiểu những cái đó nó rất chính đáng, nhưng mà you can do it yourself when I'm busy ấy. Tức là đang ngồi ở trường quay và bạn nhắn gì không biết làm gì hết, giờ sao? How can I? Em ngủ đi. Em ngủ đi. Em buồn ngủ quá nữa, em ngủ đi cái giận. Không, bây giờ chị chỉ cho nè. Sau này ví dụ em gặp cái trường hợp đó đúng không, em đừng có text. Tại vì em text người ta sẽ đọc bằng giọng người ta chứ người ta không đọc bằng giọng của em. Cho nên em send voice cho chị. Tuân hả? Mình sử dụng cái giọng mà nói chuyện với chó. Tuân buồn ngủ hả? Nó ngủ nha. Là gì đúng không? Rồi xong gửi vô group công ty. Rồi vô group khách hàng, gửi cho khách hàng. Rồi, ok, quay lại. Nếu là em thì em sẽ thích cái cảm giác đó, tức là người phụ nữ, tức là mình và người phụ nữ mình là hai cá thể độc lập, mạnh mẽ và healthy. Và khi hai người kết hợp với nhau thì ôi trời, khỏi nói rồi. Rồi áp lực hả? Thì như em nói đó, áp lực cũng là cái chuyện là người ta quá giỏi. Cho nên đôi khi mà mình bị fail á, mà mình không có những cái mình không nói được, mình không chia sẻ được với người phụ nữ của mình, thì mình sẽ cảm thấy rất tự ti. Mình sẽ cảm thấy mình bị rời ra. Và ok, trong chuyện sex thì chúng ta đã nói rồi, nếu một người phụ nữ họ ấy quá, mà họ chủ động quá, họ mạnh bạo quá, mà mình không có sự tinh tế để mình hòa với cái đó và mình làm quen với cái đó thì mình sẽ bị dội. Thì cái sự trên giường nó sẽ không hòa hợp. Đó là từ phía em, là áp lực và niềm vui. Còn anh thì sao? Anh à? Chỉ có áp lực thôi. Chỉ có áp lực là không vui hả? Chỉ tại vì anh từng nói mọi người biết rồi là mình cũng hơi độc hại, nên là bạn sẽ rất ít cơ hội bạn được nói cái chuyện đó ra luôn. Giống như là giống như là anh sẽ thường trong một mối quan hệ anh sẽ dành ra 1 tháng 2 lần để họp. Từ quá hả? Họp meeting. Yeah. Ngồi với nhau đó. Trong anh set ở trong một mối quan hệ của anh á, là nó sẽ có 2 ngày ở trong 1 tháng. Thứ nhất, cái ngày đó nó không trúng một cái ngày có kinh, không có trúng một cái ngày gì đó, là hai người đều trong một cái trạng thái neutral và đầu hết, rất là khách quan nhất có thể. Đúng rồi, ngồi xuống và nói hết tất cả những cái vấn đề trong 2 tuần vừa qua nó không đúng. Cái này rất hay nha, đây là một cái thứ rất hay luôn á. Thì nói trong đó có sex thì chỉ lúc đó là mình nói sex theo một cách là mình có thể ngày hôm sau là ngày hôm sau nó không còn ở đó nữa, nó không còn cái cuộc nói chuyện trong đầu nữa, nhưng mà mình chỉ proof thôi. Rồi bây giờ em quay trở lại cái chuyện tình dục này. Có một cái thứ mà tụi trai thẳng rất sợ. Đó là sợ cảm thấy mình là thế dưới trong sex. Là mình không thẳng. Đúng rồi, là mình không thẳng, là một cái insecure đó. Thì em nè, trước đây em từng có một cái nỗi sợ đó, nhưng em đã break ra được rồi nhờ một thứ trong sex, đó là rim job. Rim job tức là bạn nữ kích thích cũng như là oral cái vùng mà gọi là hoa cúc, cái vùng có hậu của mình đó, kiểu happy ending đó. Và thật ra nha, cái tư thế lúc mà mình hưởng thụ đó, mình nhận cái đó đó, nó rất là không đàn ông. Nó rất là không nam tính. Một là mình phải chổng lên luôn. Nó nghĩa là một là mình doggy, nhưng mà mình không phải là người đẩy, mình là cái con dog đó. Mình là cái con dog ở dưới đó. Nhìn nó thiếu nam tính thiệt nha. Đúng, chính xác là thậm chí là anh còn phải cái như chị hay nói là để đó ghi hiệu quả là coi như là cái lưng mình phải thấp xuống dưới đó. Là cũng phải như vậy luôn đó. Thì đã bao giờ anh thử rim shot chưa? Bởi vì nó rất hiệu quả trong việc làm cho nam lên đỉnh. Bởi vì mọi người biết là cái điểm G của người đàn ông á
nó nằm ở tuyến tiền liệt, tức là nó không phải nằm ở đây mà nó nằm ở trong xích vô bên trong tí xíu, tức là vô phần hoa cúc thì đi thẳng vô tí xíu. Cái việc rim job á là một cái trải nghiệm mà đối với em ai cũng có là chỗ đó luôn hả? Yes. Không có nhiều người có ở miệng, người ta ăn người ta đặt cực khóa, ví dụ như em. Nhưng đang nói về sex thì đó, đúng, chính xác. Ok, vậy nè, bây giờ là tuyến tiền liệt thì người đàn ông nào cũng sẽ có hết. Nó sẽ là khi giống như là bây giờ ân đi coi đi, ân sẽ có đi coi hỏi bác sĩ là đi khám tuyến tiền liệt là như thế nào, là người ta sẽ đưa vào bên trong cái cửa sau của mình, xong đó rồi người ta mới dùng cái tay người ta móc, người ta sờ, đó là cái máy móc đó, người ta sờ xem coi được, người ta miêu tả cái tuyến tiền liệt mà được cảm nhận sau cái bức màng trực tràng á, là nó giống như là một cái chestnut, là một cái hạt dẻ, là cảm giác như là một cái hạt dẻ vậy đó. Thì cái không chỗ muốn ngồi được. ngồi im đi, ngồi im luôn, nghe nó bị thốn. Nhưng mà để cho Trang form lại tí xíu cho mọi người nha, rim job là dùng lưỡi. Đúng. Nhưng mà ngoài việc dùng lưỡi ra thì các bạn có thể dùng tay. Rồi đó. Và nhưng mà kích thích cái tuyến tiền liệt này thì nó sẽ hay ở chỗ là nó sẽ giúp cho người đàn ông lên đỉnh rất là nhiều lần trong một cuộc yêu mà không cần phải xuất tinh. Thấy chưa? Rồi, đó là cái điểm đầu tiên. Cái số 2 nữa là khi các bạn kích thích tuyến tiền liệt á, thì dương vật của các bạn chắc chắn sẽ mềm và không thể cứng được. Cho nên là thành ra có nhiều bạn lại có cảm nhận sợ rằng ôi chết rồi, nó làm cho mình không được men liền. Nhưng mà không phải, đơn giản là theo sinh học, xem sinh lý nó vậy thôi. Nói vậy thôi thì nó dồn sức vô chỗ kia thôi đó. Hay là thấy sao khi mà mình được làm như vậy? Thật sự ra nếu mà so với tính của anh thì chắc chắn anh sẽ sau khi cuộc nói chuyện này mình sẽ nghiên cứu đó nha. Mình sẽ nghiên cứu, còn thử hay không thì cái này cũng chưa biết nữa, nhưng mà có nghiên cứu. Đó sẽ có rất là nhiều cái định kiến và khái niệm làm cho mọi người nghĩ là đàn ông phải như thế này, đàn ông phải như thế kia thì mới là đàn ông trong sex, đàn ông ở ngoài hay là nam tính nữ tính ở ngoài. Đó thì đây là một cái ví dụ mà chính em thì em cũng feel là đôi khi cái chuyện đó nó chỉ là khái niệm thôi, nó là những cái quan niệm mà người ta nhìn vào và người ta gán cho nó như vậy. Mà thật ra thì cái sự nam tính và cái sự mạnh mẽ lớn nhất của cả người nam và người nữ nó nằm ở việc là chúng ta thoải mái bản thân của mình, chúng ta dám sống thật và làm những cái thứ mà mình muốn, mình thích với người mình quan tâm. Đúng rồi. Ví dụ như trong việc an toàn tình dục thì không thể nào chúng ta gán cái khái niệm tính nam tính nữ vào ở đây được, bởi vì cả nam là nữ đều có cái trách nhiệm cũng như là cái nhiệm vụ trong việc tự bảo vệ mình cũng như người khác. Vì vậy cái chuyện mà chúng ta cùng nhau xài bao cao su thì cái đó là trách nhiệm của cả hai người, và cả hai người đều nên chủ động trong những cái việc mà an toàn trong tình dục. Vậy thì tóm lại mọi người định nghĩa tính nam và tính nữ là gì? Theo Ân thì Ân dẹp hết định nghĩa của một bên về tính nam tính nữ luôn. Hay quá. Là theo anh thì anh không dánh chỉ nam nữ luôn, tại vì đã nam nữ là bạn đã chia ra về nhị nguyên luôn rồi. Thì theo Ân là tính chủ động và tính bị động. Vậy đi ha, mình rất là muốn làm một cái thí nghiệm này, nhưng mà cái đây là trong đầu mình thôi. Nếu mà bạn bỏ nam và nữ một cặp bé trai bé gái cùng quăng vô 10 hòn đảo khác nhau, là cứ để cho tụi nó sống theo cách tự nhiên và không có một cái định kiến gì là con trai phải làm gì, thì Ân chắc chắn con trai không phải là giới tính nặng, giới tính mạnh. Chắc chắn luôn, con trai không bao giờ là giới tính mạnh. Tức ý anh là cái chuyện mà tính mạnh hay không mạnh hay là nam tính nó được xuất phát từ cái định kiến của xã hội. Đúng rồi, là mọi người cứ nghĩ là tính nam là phải tính khủng khiếp, nữ thì phải nhường tí xíu, thì không. Nó là tính chủ động và tính bị động. Thì một người nó có nhiều tính chủ động hay là ít tính chủ động hơn, đó là do cái personalities của người ta. Đúng. Chứ không hề là do người đó thiếu cái manly hay là gì đó, là không có. Nên là bỏ nam và nữ vào bên, chủ động và bị động thôi. Mọi người sẽ nói là nam nữ nè, nhưng mà nó là về giới, em không thích hai cái chữ đó ở trong cái này. Rồi chủ động bị động, nhưng mà em thấy cái chữ mà hay nhất dùng cho cái khái niệm này nó là âm và dương. Duyên dáng. Âm và dương. Tại vì thứ nhất á, âm và dương nó không nằm ở, nó là một cái ít sai nhất trong hệ nhị nguyên. Và cái thứ hai là trong âm có dương và trong dương có âm. Như chúng ta vẫn nói á, tức là một người mà hoàn hảo á, vẫn là một lúc nào đó họ sẽ có một cái tính nữ, họ biết hài hòa, họ biết linh hoạt, họ biết nhường nhịn. Ví dụ như người ta hay nói là một người đàn ông mà lúc nào cũng căng thẳng, lúc nào cũng thẳng, mà người ta không biết khéo léo trong làm ăn, kinh doanh, giao tiếp thì người ta cũng fail. Nhưng mà một người phụ nữ họ có quá nhiều tính nữ, tức là họ lúc nào cũng yêu thương và họ không có một cái sự nghiêm khắc với con hay là kiểu gì đó trong cái chuyện gia đình như chúng ta vẫn hay nói thì cũng fail. Tức là âm dương nó là một cái thứ mà nó tròn trịa nhất, tức là bên này bên kia, nhưng mà cả hai lâu lâu đều có cái này cái kia. Thường nam dương lúc nào mà âm lúc nào? Thật ra hay á, câu này hay nha. Em sẽ âm khi em đứng trên sân khấu. Oh nice. Rõ ràng đúng không? Tức là em không thể nào em đứng trên sân khấu và em dùng cái tô của mình để em kiểu là tôi muốn nói gì tôi nói.
em phải hiểu được là khán giả họ muốn mình nghe mình nói cái gì. Thật ra anh làm podcast cũng vậy đúng không, chị cũng vậy. Thật ra mình luôn luôn muốn nói cái thứ mình muốn nói. Mình muốn có rất là nhiều cái thứ mình đau đáu, mình kiểu là tôi phải nói cho bạn được cái này, nhưng mà mình sẽ kiểu ok, mình sẽ hài hòa, mình sẽ dùng một cái sự tính gọi là, nếu mà chúng ta dùng trong khái niệm này là tính nữ đó, mình sẽ cố gắng mình thấu hiểu cái người đối diện của mình, khán giả của mình, và mình nói một cái thứ nó trung hòa giữa hai cái, chứ không thể nào mình cứ áp đặt là tao thẳng tính là tao bởi vì tao diễn hài độc thoại, hay bởi vì tao làm podcast, tao sự authentic của tao, hay là bởi vì tình dục là nó phải raw mà tao nói những cái thứ đó được. Nhưng mà em sẽ dương khi nào? Dương khi em ở một mình, dương khi em ở với những người mà mình đã thực sự thấu hiểu nhau. Đúng không? Thì nó luôn luôn là như vậy mà, nó luôn luôn trong con người mình đều có cả hai. Thì giống như hồi nãy lúc đầu em nói về chuyện là Việt Nam mình thì cái tư tưởng rất là nam tính, nhưng mà khi trong giao tiếp thì mình lại kiểu là thôi nhịn nhục, mà một điều nhịn chính điều lành, hay là lựa lời mà nói cho lẫn nhau. Đó là những cái biểu hiện của việc là chúng ta đã sử dụng cái tính nữ trong cuộc sống. Nam thì còn đỡ, tôi sẽ không bất ngờ lắm, nhưng mà tôi muốn nghe Ân. Dương thì hầu như 90% all the time là Dương với gia đình, Dương với bạn bè. Tại vì cái nghề của anh là điều hành rồi, nên là hầu như vô bất kỳ chỗ nào thì mình cũng phải kiểm soát hết tất cả mọi thứ luôn. Và mình nhiều khi mình đặt cái suy nghĩ của mình lên luôn. Hơn là ví dụ như là các bạn nhân sự, các bạn được suy nghĩ, các bạn được sáng tạo đúng không? Nhưng mà từ từ đi, ở cái job nào nó an toàn thì bạn sáng tạo. Còn ok, giờ theo ý anh, nó là vậy, là Dương hầu hết 90%. Còn âm, chỉ âm after sex. Âm nhất của anh là kiểu giống như là anh sẽ nằm lên cái đùi của người đó, hay nằm trên bụng của người đó, hay là gì đó, xong rồi ngồi cũng chả biết gì đó, xong người đó xoa đầu anh rất thích. Tại vì anh rất thích là em hãy treat anh như một con chó con của em. Nhưng mà lúc đó là vậy thôi, chỉ lúc đó là ok. Ra ngoài mà rờ đầu tao là mệt nha. Mà Trang nghĩ đây cũng là một cái rất là hay cho tất cả các bạn, cho dù là ở giới tính nào, khi bạn quen một ai đó, hãy hỏi người ta một câu rằng là cái love language của người ta là gì, cái cách mà người ta thể hiện tình cảm là như thế nào, và cách người ta muốn nhận tình cảm như thế nào, thì nó sẽ dễ hơn. Okay. Trời ơi, cũng dễ thương, nói chung cũng không độc hại lắm đâu. Thì cũng thấy rất là nhiều phần âm của con người này đó. Mới đầu kêu là Dương rất là Dương độc hại, nhưng mà cuối cùng nó phát ra là vẫn bị âm vật đó. Không mà bị tính âm vật. Không, mà chỉ cần những người nào mà dám đứng ra để nói mình là nam độc hại thì Trang lại không thấy độc hại nữa. Tức là nhận họ dám gọi là thừa nhận cái lỗi của mình, đúng không? Tức là self awareness cao, tức là mình đã nhận thức được cái đó là mình sẽ có khả năng sửa được nó, và sẽ có khả năng trung hòa với nó, đúng không? Không sửa nha. Không sửa. Xin lỗi mọi người. Không sửa. Đừng có ai tới đây và bắt tôi sửa, tôi sẽ chỉ sửa nếu như là đó là con gái của tôi thôi. Con gái. Nếu mà con gái tôi bắt tôi sửa thì tôi sửa, nhưng mà tôi sẽ không sửa vì... Mọi người hãy lưu cái tập này lại. Chúng ta chờ tới cái ngày mà anh có con gái nha, để chúng tôi quay lại coi anh có sửa cái nết này không, coi nha, tôi chờ đó nha. Rồi ok. Rồi mình gầm cái số. Gầm cái lấy cái bộ sao của Jurassic Park. Ok, cảm ơn mọi người rất nhiều đã đi cùng với chị Minh Trang, anh Thiên Ân và Phương Nam trong ngày hôm nay. Mong là cái tập ngày hôm nay sẽ cho mọi người được những cái ý kiến, những cái quan điểm rất là chủ quan của tụi tôi, và dùng cái chuyện đó để làm cái sự tham khảo cho mình trong cái việc mà các bạn khám phá chính con người của mình, cũng như là cái cách để mình kết nối với những người xung quanh. Và chúng ta có thể tập yêu thương nhau hơn, tập bỏ đi những cái thứ mà nó máy móc, nó không phù hợp trong cái việc mà mình kết nối với nhau. Và hẹn gặp mọi người trong những chương trình sau. Mà cũng đừng quên là nếu các bạn rất là thích Thiên Ân luôn thì cứ để lại comment cho tụi mình biết nha, để tụi mình lại tiếp tục mời Thiên Ân vào những cái chủ đề phù hợp nữa nghe. Bye bye. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần trả lời comment ngày hôm nay. Đầu tiên, không liên quan nhưng mà chương trình cho em xin link Shopee mua quả đào với quả chuối, quả cà tím ở đâu được không ạ? Mềm nhìn cute quá. Rất cute luôn, rất đã luôn. Ok. Không, nhưng mà chị thấy cái này ảo ảnh thôi, mọi người đừng mua, tại vì cái này không có rửa được, mà tim mới đến giờ là không có rửa luôn, nó nhìn nó vậy đã thôi. 3 năm rồi đúng không? Chính xác. Tôi bước vô đây ngày thứ 2 tôi biết là đã 3 năm rồi chưa có được rửa luôn này nè. Đúng rồi, tại vì cái này nó rất là khó rửa nên thôi đừng xin chê đi. Cái quả đào này bao nhiêu người bóp rồi nè, chưa hết nha mọi người, coi nè, nó tét ra nè, đó, nó tét rồi đó, thấy không? Bạn có muốn ăn bánh quy? The design is very human. Nhìn rất giống của mình. Nó không còn là quả đào bình thường nữa. Rồi, tức là không có link đó.
Dạ đúng rồi đó, bà không cho. Không cho. Oh wow. Nam, Gì hết? hủ tiếu xào khô là gì vậy mọi người? Hủ tiếu xào khô là gì? Xào khô đúng không? Xào khô là toàn bộ những cái tay rồi miệng nói chung là cái thứ từ này A tới Y đi. A tới Y đi. Còn cái phần mà đi vô đó gọi là xào ướt. Là tới Z luôn, chính xác. Thì tức nghĩa là xào ướt á, là các bạn sẽ có quan hệ thâm nhập. Thâm nhập, penetration. Rồi bây giờ mình đọc nha. Mình vẫn luôn thắc mắc á, là nếu như mà tự sướng giúp cho mình giải tỏa stress này nọ, nhưng mà theo mình đó là một cách để trốn tránh vấn đề của chính mình. Nếu như bạn không đứng ra để giải quyết thì vấn đề luôn nằm ở đó. Vậy thì và khi mà bạn gặp vấn đề thì bạn lại muốn tự sướng như vậy thì sao? Tụi tôi nói là tự sướng đó là cách xả stress, chứ tụi tôi nói tự sướng là cách giải quyết vấn đề đâu, đúng không? Tụi tôi nói là tự sướng nó xả stress, chứ ai nói là bạn có vấn đề bạn đi tự sướng đi. Ví dụ là trở lại mai thi tự sướng, no, không. Mai thi bạn vẫn phải học bài, nhưng nếu khi bạn học bài bạn stress quá, maybe tự sướng sẽ là một cái technique để giúp bạn thoải mái hơn, thông não hơn, để bạn học bài tốt hơn, để bạn giải quyết cái vấn đề đó một cách trơn tru hơn, chứ không phải là cái cách tự sướng là giải quyết vấn đề nha. Không ai nói làm vậy tự nhiên đi làm xong rồi kêu là trốn tránh. Hợp lý. Hay quá, em mình trả lời một câu mà không còn gì để nói luôn. Chính xác rồi. Cái đó nghề của em mà. Ý là xả stress đó, chứ không phải là cái gì. Okay. Rồi vậy thì nếu các bạn có những cái mong muốn hay là những câu hỏi gì, các bạn có thể comment ở phía dưới, và mỗi tập tụi mình sẽ trả lời 3 câu hỏi. Biết đâu sẽ gặp các câu hỏi của các bạn ở dưới phần comment. Đúng rồi, hỏi mạnh mẽ lên, hỏi càng dark càng tốt. Yes.